Hello anh em, hôm nay cùng với mình thay mặt kính cho cây iPad mini 5 anh em nhé. Cây này thì bị vỡ mặt kính và phương án để xử lý thì thay mặt kính mới anh em ạ. Mời anh em cùng theo dõi nhé. Tình yêu anh như nắng trời, tình về đâu rất chân